Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dojin. Grand GT là một bộ phim táo bạo và đầy thách thức của Đức năm 2022 do Isabel Tiver đạo diễn. Câu chuyện xoay quanh Nina, một giáo viên ballet tận tụy và khắc khổ, người đã dành trọn cuộc đời để theo đuổi nghệ thuật múa. Vì niềm đam mê ấy, cô từ bỏ mọi mối quan hệ cá nhân, kể cả với con trai của mình, Jonas. Sau một thời gian xa cách, họ gặp lại nhau, và mối quan hệ mẹ con dần phát triển theo một hướng bất thường, khiến ranh giới tình cảm gia đình và những cấm kỵ bị thách thức. Phim có sự tham gia của các diễn viên Sarah Nevada Grazer, Amy von Sonfeld, Susan Bradehot. Và sau đây như thường lệ là nội dung diễn biến của bộ phim. Bộ phim bắt đầu bằng việc giới thiệu Nina, một giáo viên ballet trung niên, có cuộc sống cô độc và khắc nghiệt. Nina dành toàn bộ thời gian và năng lượng cho công việc rèn luyện và giảng dạy múa, đến mức cơ thể cô luôn trong trạng thái đau đớn và kiệt quệ. Qua những hình ảnh ban đầu, khán giả nhận thấy sự hy sinh khắc nghiệt của Nina dành cho nghệ thuật, đồng thời cảm giác được sự thiếu vắng của những mối quan hệ thân thiết trong cuộc đời cô. Sau một thời gian dài sống xa cách với gia đình, Nina quyết định gặp lại con trai mình, Jonas, một thanh niên đang ở tuổi trưởng thành. Ngay từ khi họ gặp nhau, mối quan hệ giữa hai người được khắc họa không mấy gần gũi hay ấm áp như những cặp mẹ con khác. Jonas lớn lên mà không có Nina chăm sóc, và sự xa cách đó tạo nên khoảng trống lớn trong cảm xúc của cả hai. Ban đầu, Nina và Jonas cố gắng tìm cách nối lại mối quan hệ mẹ con. Tuy nhiên, sự tương tác giữa họ dần hé lộ những căng thẳng và tiềm ẩn cảm xúc phức tạp. Jonas bị cuốn hút bởi sự hiện diện của Nina, một người phụ nữ mạnh mẽ nhưng đầy tổn thương, bắt đầu có những cử chỉ và hành động vượt ra khỏi ranh giới của mối quan hệ mẹ con thông thường. Cùng lúc đó, Nina vốn bị cô lập về mặt cảm xúc, lại thấy ở Jonas sự an ủi và gần gũi mà cô chưa từng có trong cuộc đời mình. Cảm giác đó nhanh chóng chuyển sang một dạng khao khát mơ hồ và bất thường, khiến Nina rơi vào tình huống khó xử giữa lý trí và cảm xúc. Bộ phim đạt đến cao trào khi mối quan hệ giữa họ vượt qua ranh giới, và khán giả bị buộc phải đối mặt với một sự thật khó chấp nhận. Tình cảm giữa hai nhân vật chính đã trở nên lẫn lộn giữa tình mẫu tử và một dạng tình cảm khác. Trong những cảnh cuối, phim không đưa ra lời giải thích hay phán xét rõ ràng nào. Thay vào đó, Isabel Tiver tập trung vào việc khắc họa tâm lý nhân vật, để lại một khoảng trống lớn để khán giả tự suy ngẫm. Câu chuyện kết thúc trong sự mơ hồ, không rõ Nina và Jonas sẽ đi đến đâu, nhưng chắc chắn rằng cuộc đời của họ sẽ không bao giờ trở lại bình thường. Grand GT không dành cho tất cả mọi người, bởi phim khai thác những chủ đề nhạy cảm và có phần gây tranh cãi, đặc biệt về mối quan hệ mẹ con. Mối quan hệ giữa Nina và Jonas trong Grand GT là yếu tố trung tâm gây tranh cãi nhất, làm nổi bật chủ đề về sự phức tạp của tình cảm con người và các ranh giới đạo đức. Isabel Tiver không đơn thuần khai thác yếu tố loạn luân như một cú sốc thị giác, mà sử dụng nó như một công cụ để khám phá tâm lý nhân vật và các tác động của sự cô lập, tổn thương và nhu cầu kết nối. Căn nguyên của mối quan hệ được xác định là do xa cách về tình cảm và thời gian. Nina từ bỏ vai trò làm mẹ khi Jonas còn nhỏ để theo đuổi sự nghiệp múa ballet. Sự vắng mặt này không chỉ tạo khoảng cách vật lý, mà còn làm suy yếu mối quan hệ mẫu tử. Khi Jonas lớn lên, anh không thực sự cảm nhận được Nina như một người mẹ trong đời mình, mà gần như là một người xa lạ. Cuộc sống của Nina bị chi phối bởi sự khắc nghiệt của nghệ thuật, khiến cô không có mối quan hệ thân mật nào. Cô tìm kiếm sự an ủi, kết nối trong Jonas, người duy nhất có một sợi dây liên kết máu mủ với cô. Trong khi Jonas, ở tuổi trưởng thành, đang trong giai đoạn khám phá bản thân và các mối quan hệ. Khi tiếp xúc với Nina, sự hấp dẫn của cô không chỉ là về tình cảm gia đình, mà còn là sự tò mò và lôi cuốn về mặt cảm xúc và tình dục. Ban đầu, Nina và Jonas cố gắng thiết lập lại mối quan hệ mẹ con, nhưng sự xa lạ về cảm xúc khiến họ tìm kiếm một dạng kết nối khác. Sự gần gũi về thể xác như tiếp xúc da thịt trong các tình huống tưởng như vô hại, dần dần dẫn đến những cảm xúc vượt ngoài chuẩn mực. Nina và Jonas đều không có một ý niệm rõ ràng về ranh giới trong mối quan hệ này. Jonas không nhận thức hoàn toàn rằng những gì anh cảm nhận vượt xa tình yêu gia đình. Còn Nina bị thúc đẩy bởi sự cô đơn và bản năng, cũng dần xa vào vòng xoáy của cảm xúc mơ hồ và cấm kỵ. Nina không hoàn toàn coi Jonas như một người con theo nghĩa truyền thống, mặc dù nhận thức được rằng mối quan hệ của họ vượt quá ranh giới xã hội và đạo đức. Cô không đủ mạnh mẽ để ngăn cản nó.
Điều này phản ánh sự tổn thương sâu sắc mà cô phải chịu đựng. Nỗi khao khát được kết nối, yêu thương bất chấp cái giá phải trả. Trong khi Jonas thiếu một hình mẫu gia đình đúng nghĩa, không có khái niệm rõ ràng về mối quan hệ lành mạnh với Nina. Anh bị cuốn hút bởi Nina như một người phụ nữ mạnh mẽ nhưng đầy tổn thương. Điều này vừa gây tò mò, vừa kích thích cảm xúc của anh. Tóm lại, mối quan hệ loạn lân trong Grand Zeta không phải để gây tranh cãi, mà để khơi gợi suy ngẫm. Isabelle Tiver buộc khán giả phải nhìn nhận sâu hơn về bản chất con người, về những tổn thương mà sự cô đơn và sự vắng mặt của tình yêu thương có thể gây ra. Đây không phải là một câu chuyện về sự phán xét, mà là một bức tranh phức tạp về tâm lý và cảm xúc. Diễn xuất của Sarah Nevada Geyser và Amy Wong Sonfeld là một trong những yếu tố quan trọng giúp bộ phim chạm đến khán giả và để lại dấu ấn mạnh mẽ. Sarah Nevada Geyser đã có một màn trình diễn đáng nhớ và đầy sức nặng khi hóa thân vào Nina, một nhân vật phức tạp bị giằng xé giữa đam mê nghệ thuật và những tổn thương cảm xúc. Là một diễn viên đồng thời có kinh nghiệm múa, Geyser sử dụng cơ thể mình như một công cụ để biểu đạt cảm xúc của Nina. Những cảnh cô luyện tập ballet, dù đẹp mắt, cũng khiến khán giả cảm nhận được sự đau đớn cả về thể chất lẫn tinh thần. Trong nhiều cảnh, cô không cần lời thoại mà chỉ bằng ánh mắt và cử chỉ. Geyser thể hiện trọn vẹn sự cô đơn, bất an và mâu thuẫn nội tâm. Geyser không ngần ngại tham gia vào những phân cảnh nhạy cảm. Cô yêu cầu sự chân thật và táo bạo. Điều này không chỉ cho thấy sự chuyên nghiệp mà còn góp phần xây dựng một Nina đầy cảm xúc và phức tạp. Geyser mang đến một Nina vừa kiên cường vừa mong manh, khiến khán giả đồng cảm nhưng cũng không tránh khỏi cảm giác khó chịu bởi sự mơ hồ trong hành động và cảm xúc của nhân vật. Amy Wong Sonfeld đảm nhiệm vai Jonas, chàng trai trẻ lạc lối trong mối quan hệ phức tạp với người mẹ ruột của mình. Jonas được Sonfeld xây dựng như một thanh niên ở ngã rẽ trưởng thành, ở nơi những cảm xúc tự nhiên và sự tò mò xung đột với những quy chuẩn đạo đức. Amy đã thể hiện xuất sắc trạng thái giằng xé này qua đôi mắt bối rối, ngập ngừng và các hành động dường như thiếu kiểm soát. Diễn xuất của Sonfeld mang đến một cảm giác rất chân thực, đặc biệt trong các phân đoạn tương tác với Nina. Anh thể hiện sự gần gũi vừa mộc mạc vừa không thoải mái, một yếu tố quan trọng để xây dựng một mối quan hệ mẹ con phức tạp. Emil von Sonfeld tạo nên một Jonas chân thực và dễ đồng cảm, dù nhân vật của anh dần sa vào những vùng xám đạo đức. Anh thành công trong việc khắc họa sự tổn thương của một người trẻ tuổi bị thiếu đi tình cảm gia đình và sự định hướng. Sarah Nevada Geyser và Amy von Sonfeld đã có sự phối hợp ăn ý, đặc biệt trong việc xây dựng mối quan hệ khó xử và đầy mâu thuẫn giữa Nina và Jonas. Họ không chỉ làm sống động các nhân vật mà còn khắc họa thành công một mối quan hệ phức tạp và đầy cảm xúc. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.